Hello, các bạn đang xem kênh Livy Spy Motor Vlog nha. Bữa nay chuyên mục kỹ thuật về xe, Livy Spy xin review chất lượng đèn trợ sáng Bigum Xenon TW GT và mình dọn lại điện đèn sau 4 năm sử dụng nha. Và đây là chiếc Suzuki GTX S150 của mình mà mình đã dọn lên phong cách ADV. Và cái việc gắn đèn trợ sáng trở nên là thiết yếu khi mà đèn cos pha zin của xe quá là cùi bắp, cũng như là đường xá của mình thì cũng quá là tệ. Để thiết kế lại dàn đèn thì Livy Spy sẽ cắt gọt lại cái bát đèn tự chế cho nó gọn lại nè, để gắn xuống cái khung chống độ của xe. Tại sao lại gắn đèn trợ sáng xuống gầm? Vâng, lúc trước các bạn nào coi video cũng thấy là mình gắn đèn ở vị trí chân kính. Ưu điểm là độ phụ sáng rất là tốt. Tuy nhiên nhược điểm là nó làm nặng cho cỗ lái, khiến cho việc chạy ở địa hình xấu nó vất vả hơn. Đòi hỏi là cái cỗ lái phải nhẹ. Và quá tuyệt vời khi mà Livy Spy đã gắn một cái khung bảo vệ xe. Thế là đã có một cái chỗ gắn đèn Bigum mới rồi. Sau khi cắt chỉnh cái bát đèn, thử xem coi nó có vừa vặn không. Hên quá, vừa y thinh luôn các bạn. Còn đây là bộ dây điện đèn trợ sáng cũ nè. Do thời gian đầu mình chưa có đủ vật tư để làm điện á, thành ra nó lượm thượm một chút xíu, nhưng mà chất lượng vẫn đảm bảo nha. Đèn thì hoạt động tốt nè, và xe không có bị chập cháy hay là hư cái hệ thống zin gì cả. Ban đầu thì mình sẽ gá thử cái đèn Bigum lên thanh ngang khung chống đổ bên dưới. Vì lúc này mình chưa có mua cái bát gắn đèn chuyên nghiệp, cho nên cứ thử vị trí này để xem sao. Để gắn vào cái khung á, thì mình sẽ quấn cái băng keo vải để bảo vệ cái nước sơn cho cái khung bảo vệ xe xịn sò. Rồi sau đó mình sẽ sử dụng cái cổ dê inox để siết lại cố định đó các bạn. Và đây là cái mớ dây điện cũ nè, một số thì mình sẽ tận dụng nó lại, cũng như là công tắc các thứ. Tới công chuyện yêu thích của Livy Spy rồi đây. Mình sẽ tước dây điện và bấm code sao cho nó chắc và vừa vặn. Nay đã có dụng cụ hỗ trợ cho nên thao tác cũng nhanh và đẹp hơn trước rồi đó các bạn. Còn cái này là cục relay hay còn gọi là relay xịn của Nhật Bản này các bạn. Họ đã bấm code chờ sẵn luôn rồi. Cục này tới 100.000 lần nó ngang, rất là xịn luôn đó. Nhưng mà xe mình là xe cỏ mà, cho nên mình xài cục relay tàu 4 chân cũng được rồi. Cục này mình mua trên Lazada rất là rẻ, đâu đó chỉ có 15 đến 20.000 à. Cũng khá là gọn luôn. Việc tiếp theo á, là mình gắn các cái chân relay theo sơ đồ mạch. Việc đấu chân nào, đi đâu, gắn vào đâu thì mình đã làm video chia sẻ mạch chi tiết rồi. Bạn nào cần á, thì coi lại link mình post ở phía bên dưới nha. Các bạn nhìn cái nùi này sẽ bị rối đó. Chỉ cần nắm cái nguyên lý là các bạn làm được ha. Sau khi gắn các chân xong thì mình đi luôn cái ống sợi thủy tinh để chống trầy, chống cháy, và bấm code để tiện tháo mở bảo trì khi cần nè. Chỗ nào mình thấy nó chưa có chắc á, thì mình sẽ chấm chì. Đầu code thì được bọc các cái nút cao su xịn để chống nước mưa và cách điện luôn. Video này hơi dài, mình chia sẻ chi tiết để các bạn biết ha. Cho nên hy vọng các bạn là sẽ thích cái video này và tiếp tục theo dõi nha. Để làm cái dây điện như vậy á, thì dây và đầu code, dụng cụ mình mua ở đâu? Thì mình mua tá lả bên hết, từ siêu thị Nhật nè cho đến Lazada, Shopee, rồi chợ Tân Thành. Và mình cũng đã làm video chia sẻ về dây điện cũng như bấm code các thứ. Các bạn vui lòng xem lại video để đỡ mất thời gian nha. Dây điện đã làm xong, thế là mình tiến hành luồn dây nè, cố định và bọc băng keo vải chuyên dụng cho an toàn, sạch sẽ, gọn ghẽ. Bóng đèn cũng như là màn trập
code pha bi gầm á, mình đều làm cái jack hết. Mình đều làm jack kết nối cho nó tiện và thao tác nhanh. Cục relay thì mình sẽ để ở dưới bình xăng. Do chiếc GTX S150 này cái không gian nó cũng khá là hẹp luôn các bạn. Còn này là sơ đồ mình vẽ và thùng dụng cụ nè, đã không các bạn? Tài sản thì mình chỉ có nhiêu đó thôi à. Và bây giờ là lúc test kiểm tra. Trời cũng vừa chập tối, bấm công tắc một cái là có ngay. Ánh sáng cắt tốt, tuy nhiên là bị bánh xe ở phía trước nó che cho nên là độ sáng cũng bị giảm đi. Nhìn từ phía sau lên cũng khá là ngầu và gọn luôn. Kiểu này dù các bạn bị ngã xe hai bên hông thì nó không có bị đập gãy cái đèn đâu. Nhìn từ phía trước thì hai bên nó bị lệch độ cao do thiết kế của khung bảo vệ nó vậy rồi. Chiếc bi gầm Đài Loan này dù 4-5 tuổi nhưng xài rất là tốt nha. Màn chập nó nhảy tăm tách luôn. Còn đèn xenon thì vẫn còn đó các bạn. Tuy nhiên là mình đã thay đèn led vì xenon nó sáng lắm. Tuy nhiên là cái cục ballast nó cũng to đùng mà, cho nên thôi mình cất tủ để dành backup. Đèn led thì cũng không có thua kém gì đâu. Soi thấy hạt bụi bay lơ lửng luôn nè các bạn. Cắt sáng tốt lắm đó nha, không có bị chói mắt người đối diện luôn. Đèn bi gầm này ăn đứt đèn zin của xe từ độ sáng cho đến độ bao phủ và độ nét. Còn đây là mình thử cái độ sáng bên ngoài đường. Ánh đèn code pha zin của xe khá là mờ ảo, thu xa luôn chiếc clip 110. Sau khi bật trợ sáng đèn bi gầm lên thì đèn zin tịt ngòi. Có nhiều bạn hỏi anh ơi, nguồn dương sao khóa hay dây lửa sao khóa trên chiếc xe GTX này nằm đâu vậy? Để em đấu công tắc trợ sáng. Vâng, để biết cái dây dương sao khóa của chiếc xe Suzuki này thì xin mời các bạn đón xem ở tập sau nha. Chứ nói vào video này thì nó dài thòn lòn à, với nó bị lõn. Mình đã đấu vào dây dương sao khóa để phòng hờ ai đó tái máy mở đèn, làm cạn bình. Do đó đèn chỉ hoạt động sau khi các bạn mở cái công tắc chìa nha. Thì sau khi anh shipper giao bát gắn trợ sáng á, thì mình đã thay đổi vị trí sang thanh ngang cao hơn của cái khung bảo vệ. Ở vị trí này thì ánh sáng bao phủ tốt hơn nè, đỡ bị cạn sáng do cái bánh xe phía trước, mà vẫn đảm bảo không bị cạ dè khi bay nhảy, hoặc là không có bị đập bể đèn hay cứng cái dàn mũ khi ngã hai bên hông. Thì để mà gắn cái đèn thì mình cũng phải vất vả suy nghĩ dữ lắm đó các bạn, tùy điều kiện xe có cái gì thôi. Cuối cùng là mình đi ra đường và đường đất làng quê để thử độ sáng nha. Và đây là đèn zin theo xe nè các bạn. Đèn thì tối hù vậy nè, chỉ dám bò tối đa 30 km/h thôi. Quá là tối, như là tác phẩm tắt đèn luôn. Sau khi mở trợ sáng bi gầm ở chế độ code, thôi rồi, một vùng sáng trưng, thấy rõ ổ gà ổ voi núp ở dưới đường để mà né. Quay lại đèn zin thì thật là bất mãn cái thị lực. Đèn trợ sáng 4 tuổi đó nha các bạn, rất là an toàn và tự tin luôn. Chuyển qua pha bi gầm thì vị trí nào mà có vật cản xa ở phía trước thì nó sẽ bắt sáng, còn chỗ nào đồng trống thì nó sẽ không có bắt. Đã review thì mình sẽ bắt đầu từ lúc mua cho tới lúc sử dụng, và tới lúc nó hư thì mới thôi nha các bạn. Cặp này mình rất là thích luôn, tha hồ mà muốn đổi bóng led hay halogen hay xenon đều được. Thường thì mấy cái đèn led kiểu L4 hay tủn gì đó xài chừng 1-2 năm là tạch và phải mua cái mới. Còn cặp bi gầm này thì xài hoài, lỡ có hư thì thay bóng mới và ráp vô xài tiếp. Video dài quá ha các bạn. Hẹn các bạn ở tập sau về cách xác định nguồn dương sao khóa trên dòng Suzuki GTX Bandit và anh em của nó là Sati Rider vân vân, để các bạn có thể là đấu nối công tắc trợ sáng hoặc các thiết bị GPS sạc điện thoại ở nhà nha, để các bạn là có thể tự em yêu khoa học, đỡ tốn tiền đi ra tiệm nếu như các bạn có kỹ năng. Các bạn nhớ đăng ký kênh Live Spy để theo dõi nha. Xin chào và hẹn gặp lại.